Trước hết, những tổn thương trong khoang miệng ảnh ở chim Cacatinnon có thể liên quan đến Trichomoniasis, Candidiasis, nhiễm Bacillus, tích tụ thức ăn. Cụ thể theo ảnh thì đây là tổn thương của bệnh nấm miệng Âu dân Candidiasis, là bệnh phổ biến ở Cacatinnon, cả chim trong tổ lẫn chim được úng tai. Cũng có thể phát triển thứ phát sau khi dùng kháng sinh kéo dài. Nguyên nhân: Candida albicans và các loài Candida khác. Điều trị: sử dụng nystatin hoặc các isoflurconazole, ketoconazole tùy mức độ. Lưu ý kiểm soát vệ sinh dụng cụ ốm, tránh nhiệt độ thấp và tránh lạm dụng kháng sinh.